Thì cũng như các bạn đã đọc tiêu đề, thì hôm nay Thư sẽ làm slime không cần dùng dung dịch rơ miệng, không cần dùng nước giặt Ariel nha các bạn. Thì các bạn muốn biết Thư làm thế nào thì chúng ta cùng vào video luôn thôi. Thư giới thiệu nha các bạn. Đầu tiên đó chính là một cái đồ đựng và một cái đồ khuấy để học kìm. Tiếp theo ta cần chính là một chai hồ nước hay keo sữa gì cũng được nha. Tiếp theo Thư chỉ cần là một chai nước. Đó chính là một hỗn hợp, này là hỗn hợp bột giặt, muối và nước cho các bạn. Thì Thư bắt đầu vào làm như thế nào. Đây. Đầu tiên Thư sẽ cho một chai hồ nước vào. Chai hồ này thì khá nhiều, Thư mua 4.000 một chai lận nha các bạn, rất là đắt, Thư mua tận 4.000 ấy. Tùy theo hồ của các bạn, hãy bỏ lượng nước. Thì hồ của Thư rất là đặc, Thư sẽ bỏ số hồ bằng số nước nha. Bây giờ Thư sẽ đổ vào. Ê chứ, Thư sẽ đổ vào như thế này rồi đấy. Thư bỏ số hồ bằng số nước tùy theo lượng hồ của các bạn mà các bạn bỏ nha. Nếu như hồ của các bạn lỏng thì các bạn hãy bỏ nửa số bằng số hồ bằng nửa số nước bằng nửa số hồ thôi nha. Còn cái này là hồ của Thư nó rất là đặc nên Thư mới phải cho bằng. Đây, dưới đây thì nó có đông lại, tôi sẽ khuấy lên cho nó hòa tan lại với nhau như thế này. Tôi sẽ khuấy cho nó hòa tan lại với nhau. Đấy, thì bây giờ hồ của Thư đã hòa tan rồi. Chết rồi các bạn ơi, Thư đã quên đem màu vào. Các bạn thời Thư 5 cho Thư đi lấy màu nha. Cho vào là màu xanh lắc cây và xanh nước biển ha. Bây giờ Thư sẽ cho mỗi màu 2 giọt nha các bạn. 1 giọt, 2 giọt cũng được. Tiếp theo sẽ là màu xanh lắc cây. Trời các bạn, 1 giọt hết luôn rồi. 2 giọt vừa đủ. Bây giờ Thư sẽ cho nó dính lên thành này nha các bạn, nhưng không sao. Thư sẽ khuấy màu lên đẹp. Thì theo thấy thì nó ra cái màu gì đó, nó ra màu đen các bạn ạ. Không, màu xanh lá cây thế này nè, đấy, chứ không phải màu đen. Đây, các bạn có thể nhìn thấy này, nó màu xanh lá cây thế này. Tôi sẽ khuấy nó đều hơn nha. Thư khi đã được hòa lẫn vào nha các bạn, thì bây giờ Thư sẽ cho hỗn hợp của Thư vào nha. Thư sẽ cho một muỗng đầu tiên vô. Thì các bạn khuấy lên thì nó sẽ như thế này. Các bạn thấy rất là lỏng đúng không? Thì các bạn đừng vội nghĩ là nó đã thất bại, không phải đâu nha. Thì cái này nó như vậy đó, nó không thất bại đâu. Các bạn bây giờ các bạn cứ bắt đầu khuấy lên như thế này. Đầu tiên là nó như thế này đúng không? Sau đó các bạn hãy bỏ thêm một muỗng vào nữa nha. Một muỗng vào thì nó sẽ bắt đầu đông đặc lại. Các bạn cứ tin Thư, nó sẽ không thất bại đâu. Đấy, thì bỏ vào một muỗng thì nó đã. Chết rồi các bạn, chắc là Thư bỏ nhiều hồ, nhiều nước quá rồi, xong rồi. Nhưng mà tin tưởng slime của Thư sẽ không thất bại đâu. Thư đã làm thử một slime rồi nha, nó không thất bại mà sao giờ lại thất bại nhỉ? Chắc tại cái hỗn hợp này để một tí thì nó mới hết tác dụng nha. Thì các bạn đã hơn 5 phút thử pha hỗn hợp khác vào nha các bạn. Chết rồi, mà Thư đã thử pha, Thư không pha nữa tại thấy hồi nãy á có một cái nó bay thì nó đã đặt lại rồi nè. Chắc là Thư bỏ ít quá, giờ Thư sẽ bỏ thêm một muỗng nữa nha, 2 muỗng đi. Chắc là Thư bỏ ít quá, Thư nghĩ là vậy. Nếu như không thành công thì Thư sẽ làm cái khác. Nó đã hơi sệt sệt lại rồi này. Thư biết ngay mà, sẽ đánh cái không có gì thất bại. Sẽ cho thêm một muỗng vào nữa nha. Đổ vào luôn. Đây. Rồi các bạn, nó đã sệt sệt lại rồi nè. Đấy, biết ngay.
Có vẻ như Thư bỏ nhiều nước, sẽ đổ hết nước vào đây. Đây, xin lỗi thì nó đã bắt đầu đông đặc lại thành màu xanh lá mạ rồi nè, thì nó sẽ như vậy nha các bạn, đừng yên tâm, nó sẽ không hư đâu. Thì Thư đã làm thử rồi, sẽ không hư đâu, các bạn cứ yên tâm mà tin tưởng Thư mà làm nhá. Nếu như các bạn thấy slime như vậy không hài lòng thì các bạn cũng có thể không làm. Thư cũng không ép buộc các bạn phải làm giống Thư, hay là các bạn Thư cái này Thư chỉ cho những bạn mà không có dung dịch rơ miệng thôi nha. Chứ mấy bạn mà có dung dịch rơ miệng thì cứ làm theo cách của mình. Nếu như không thích cách của Thư thì đừng có ném đá nha. Đây. Đấy, khi Thư làm thì cái slime của Thư nó sẽ như thế này nè. Và Thư cứ tưởng slime sẽ hư. Ủa các bạn, nó mịn cực luôn ấy. Thư sau khi ra khỏi hộp không hề dính tay luôn này các bạn thấy không? Không phải dính tay, nó tại cho chị hơi ướt thôi nha. Các bạn nếu như các bạn chơi lâu thì nó sẽ, cái này cực giống slime lỏng luôn ấy, bạn nó chạy nhanh không? Cái này đây nó chạy hơi bị nhanh luôn á. Cực đã luôn nha, không làm bằng dung dịch rơ miệng đâu nha, để các bạn có thể tận mắt thấy là Thư không bỏ dung dịch rơ miệng vào nha. Đấy, Thư sẽ này, các bạn cứ làm theo cách của Thư chắc chắn sẽ thành công. Và các bạn hãy pha lượng bột giặt và lượng muối bằng nhau thì slime của mình chắc chắn sẽ thành công nha. Thư bảo đảm 100% sẽ thành công nha. Thì video của Thư cũng đã hết. Các bạn nhớ like, share, comment và subscribe channel của Thư nha. Bye bye.